already introduced you. Okay. Okay. I'll share my screen with you. Yes, sure. In my screen? Now you start sharing. Okay. First of all, not yet. you. I don't see your, yes, not yet. With your slide, I don't see anything. You don't see my screen? Yes, I don't see your slide yet. Not yet. Now? Can you see my screen now? Now we saw that you are in your screens, but we didn't see anything. We didn't see slide or anything. Đúng đó. Đâu chưa ai gặp chưa nhắc á. Còn một liên lạc của kia á. Còn uống không ăn à? Can you see it now? No, I can't see it now. No, not yet. Ông chỉ mở rồi mà. Okay. Now you can see it? I can see only your cameras, your webcam. I can't see you. And this and now? No, I will send you by WhatsApp. You can see. Mm-hmm. Only blank. Các bác sĩ xin phép đợi các bác sĩ cho chút xíu thời gian để bác Nono bạn đang có một vấn đề về cái màn hình rồi. It's okay now. It's okay now. It's work now. Can you send me a photo what you are seeing now? Because yes, I'm sure. working with two screens, so maybe that's why we having problems. No, I still can see you, and I still can see your screens now. Yeah, but which one? The presentation. Okay. Okay. Bác sĩ Thành Bạch Dương vậy nè, nghe giùm đi. Mọi người, các bác sĩ ơi, các bác sĩ có nghe thấy em và bác Cô Viên nói không ạ? Nếu mà bác sĩ nào không nghe thì mình nhắn vào tin nhắn giúp em một. Mình nhắn vào tin nhắn group chat nghe tốt đúng không ạ? Vậy thì tại vì có một số bác sĩ kêu gọi điện. Ok rồi. Có bác sĩ nào không nghe được thì mình phải nói. Mình liên hệ liền cái số điện thoại 0906928369 nha. Rồi 0906928369. Là khi mình không nghe được mình liên hệ số này gấp để mà mình hỗ trợ kỹ thuật các bác sĩ. Can you please send me a picture now? Okay.
This is the same, I guess. Okay, that's the one. Because I'm working with two screens, so that's why I had doubts. Okay, so first of all, welcome. I would like to thank Tín Nha for the invitation to do this webinar. Lời nói đầu, let me translate. Okay. Can I translate then? Because they gonna not understand. Xin chào các bác sĩ, chào mừng các bác sĩ đã đến với webinar ngày hôm nay. Đầu tiên xin gửi lời cảm ơn đến Tín Nha và tất cả các bác sĩ đã có mặt trong buổi ngày hôm nay. Okay. Okay. These times we live in now with COVID have changed everything a bit. So webinars for me are a new thing. And I hope this can help everyone out there that it's struggling with COVID also. Và ngày nay thì cái dịch Covid nó đã làm thay đổi toàn bộ thế giới, và kể cả các cái cách mà chúng ta học, nó không còn học mặt đối mặt nữa hoặc là có người nữa, mà chúng ta sẽ chuyển sang là học với webinar, một cái phương tiện, một cái công cụ mà chúng ta có thể chia sẻ ở những cái nơi mà có địa lý rất là xa cách nhau. Okay. Okay, so let's start then. Và chúng ta sẽ bắt đầu cái buổi học ngày hôm nay. Okay. Các bác sĩ khi vào thì mình vui lòng mình tắt cho em cái mic của cái máy của mình để mình đảm bảo được cái âm thanh, chất lượng âm thanh cho các bác sĩ khác có thể nghe được giảng bài tốt nhất ạ. Okay, you can start. Okay, so you did my introduction, so I hope you had the opportunity to say good things about me. But summing up, this is who I am. This is my family, my two daughters and my wife, and I came from south of Portugal. Đây là gia đình, cái hình gia đình vừa nãy là cái gia đình nhỏ của tôi, và tôi đã đến từ cái vùng đất là Bồ Đào Nha. Đây là nơi, những cái hình này là nơi là tôi bắt đầu. My practice. Còn đây là đây là cái phòng khám của tôi. Đây chính là cái phòng khám của tôi. I teach implantology in the postgraduate program in Porto with these guys. Và tôi dạy cắm implant ở cái học viện này và ở trường đại học Instituto. Và ngoài ra thì đây là những cái người nằm trong cái đội ngũ của tôi. We have a new guy that doesn't have a picture yet. So I also do some private courses, practical courses. Và ở đây thì tôi cũng có những cái khóa học mà dành cho các bác sĩ học về implant. Và đây là I'm part of the MINEC branch in Portugal. Và tôi là một trong những thành viên của MINEC ở Portugal và hội MINEC trên toàn thế giới. And also a MINEC Knight. Và tôi cũng là một trong những thành viên danh giá của hội MINEC. During my practice, these are the areas I work in: biomimetics, implantology, and oral surgery. And I also love photography, so I try to do all this to make my patients smile. Trong tất cả mọi việc mà tôi làm đến hiện nay, những cái tôi đam mê nhất là những cái tôi đang cho các bạn thấy, các bác sĩ thấy ở trên màn hình vi tính của tôi, cắm implant, ghép xương, làm thẩm mỹ. Đó là những cái đam mê và yêu thích của tôi trong nha khoa. Cái tôi mong muốn là mang lại nụ cười và cái này cho tất cả các mọi người, các bác. Because making patients smile is what I really love to do. Điều tôi yêu thích suốt trong cái sự nghiệp của tôi đó chính là làm cho mọi người có một cái nụ cười hạnh phúc.
So I've been in Vietnam for a couple of times. First time I went there to have vacation. I've been in Hoi An, Hue, and the Mekong, and Along Bay with my wife and my friends, and in Phu Quoc. So it's a country I really enjoy to visit, and you can translate. Tôi đã đến Việt Nam, một cái vùng đất mà của tràn ngập những cái đẹp và những cái sự thú vị. Tôi đã đi đến rất là nhiều ở nơi Hội An, Hạ Long, và tôi thật sự rất là thích thức ăn ở đây, và tôi cảm giác là rất là hạnh phúc khi mà đến cái vùng đất và đất nước này. Ok. And I was really happy when last year I was invited to Tín Nha to lecture in Hanoi and Ho Chi Minh. Và một vài năm về trước á, thì tôi có một cái sự may mắn là tôi đã đến Việt Nam và được giảng dạy tại Việt Nam, tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, với đông đảo các bác sĩ tham dự. Và năm nay thì tôi cũng rất tiếc là không có đến được bởi vì Covid, nhưng mà tôi cũng rất là mong muốn là mình có thể có một buổi như vậy nữa. And I would like to thank also to Miss Hu who made this possible. My trip to Vietnam last year and this webinars we're starting to do. Và tôi thật sự là rất là cảm ơn Miss Thoa. Thoa là người đã mang tôi đến Việt Nam và mang tôi đến cái buổi webinar ngày hôm nay. Tôi thật sự rất là vui bởi vì điều đó. So now that I've been 2 times in Vietnam, now I know some words in Vietnamese. So at the end of this webinar, if you want to make some questions, I can answer you with the 2 words I know in Vietnamese that are ba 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 and pho. Và trong cái buổi ngày hôm nay thì các bác sĩ đừng ngần ngại mà đặt câu hỏi với lại tôi, bởi vì tôi biết tiếng Việt đó, tôi biết đúng 2 chữ đó là ba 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 với lại phở. It's funny. Okay, so let's start. For today's menu, we'll start to do a small introduction to full arch rehabilitation. Và ngày hôm nay á, thì tôi sẽ có một cái bài bắt đầu bằng một cái đầu tiên á, là toàn hàm và tạo lực tức thì. Then we will talk about planning. Và mình sẽ có một cái quay ngược trở lại về cái quá trình cái lên kế hoạch. About CT and radiographic exams. Và chúng ta sẽ xem trên cái hình CBCT và hình graphic. We will talk about bone reduction. Và mình sẽ nói về cái vấn đề mà về tiêu xương. Primary stability and the needs we have to do immediate loading. Và cái độ ổn định sơ khởi nó sẽ phải như thế nào? We'll do a step-by-step surgical protocol on maxilla and mandible. Đây là một cái cái thứ 6 đó là về nói là từng bước lên kế hoạch điều trị. We will go through the steps to do immediate loading, provision. Và đầu tiên và bài tiếp theo đó sẽ là nói về tải lực tức thì. And we will finish with some clinical cases, and then we can discuss Q&A questions. Và cái mục thứ 8 thì chúng ta sẽ nói về những cái ca lâm sàng thực tiễn. Sau đó thì các bác sĩ sẽ có thể đặt câu hỏi với lại bác sĩ Nuno qua tin nhắn hoặc là ở group chat riêng. Okay. Phần thứ 4.
Are you also telling people what's showing them? Yes. Yes. Yes, it's really gone, gone to stay. Baby. Hôm nay thì ngoài ra có cái phần hỗ trợ dịch thuật với lại bác sĩ Đoàn Lâm Tú sẽ hỗ trợ em dịch thuật nữa ạ. Cái video clip này là một cái ca mà bác sĩ Nuno đã quay lại từ cái quá trình bắt đầu cho đến cái lúc mà mình ra kết quả thì So this is a simple case of no-1X treatment. So maybe after this you will have some questions. Why you need clothing? Why all-on-4 zirconia, metal acrylic? What surgical protocol? Bone reduction, passivity, CAD/CAM, multi-units? I'll try to answer all these questions today. và sau cái phần trình bày ngày hôm nay á, sau cái video clip vừa rồi á, thì chắc là các bác sĩ đang có rất là nhiều câu hỏi. Tại sao phải là onyx, tại sao phải là multi-unit, tại sao phải là zirconia, hoặc là tại sao phải là phẫu thuật và cái quy trình phẫu thuật sẽ như thế nào, CAD/CAM, thậm chí là Pacific, cái việc mà mài xương sẽ như thế nào. Okay. So let's talk about a small theoretical introduction to full arch rehabilitation. Và mình sẽ bắt đầu với một đầu tiên với cái phần mà phẫu thuật toàn hàm và tại lực tức thì. Phần giới thiệu. Full arch rehabilitation it's not that new. This is a study of the Gothenburg group published in 81 with a 15 years follow-up. So this is done for over than 50 years. So it's nothing new. Thật ra thì cái việc mà phẫu thuật toàn hàm, cái ghép toàn hàm như thế này á, thì nó không có phải là mới. Ở ngày xưa thì nó đã có bắt đầu vào năm 1981 là đã có một cái bài báo cáo đầu tiên đã được đăng tải trên trang báo cáo quốc tế. Thì và trước đó là đã có là 15 năm theo dõi rồi. Tức là nó đã diễn ra khoảng năm 1960 mấy. And in this paper with more than 40 years,
they've shown how to treat these cases with 6 implants or 4 implants. Và ở trong cái ca này á, thì người ta làm đã với khoảng 4 trụ implant hoặc là 6 trụ implant. They even shown how to use tilted implants to avoid sinus. Và ở đây thì họ có show cái two implant avoid. They're showing two implant avoids Sinus. Sinus. Và họ có một cái cắm 2 cái implant nghiêng để tránh nâng xoang. So this is the Gothenburg group, Reinmark's group. And they shown that the survival of this kind of jobs, works, was good, even over 4 implants on the maxilla, short implants in the maxilla. Và ở trong cái ca này á, thì nó đã nó đã cho thấy được là 10 năm sau khi mà cái ca này sau 10 năm á, thì ở hàm trên là 4 và hàm dưới là 6, ở đây còn rất là trong tình trạng tốt. They concluded that over 10 years of treatment, having 4 or 6 implants would work the same. Và trong 10 năm đó thì cái bài báo cáo này nó đưa ra một cái kết quả là gì? Là sau 10 năm thì cho dù là hàm trên 4 hay 6 implant thì nó vẫn đang ở trong một cái tình trạng tốt và không có bị loose, nó không có bị có cái hiện tượng là lỏng vít hay là có dấu hiệu tiêu xương. So the literature shows that immediate loading in full arch cases works and could be successful. Và hiện tại thì cái bài này á, là cho thấy được là cái việc mà phẫu thuật toàn hàm như thế này á, cái ghép toàn hàm á, là thành công. Thì các bác sĩ nào có một nghiên cứu về bài báo cáo thì mình có thể chụp màn hình lại. So Krakmanov showed that by tilting implants we could achieve better AP spreads, achieve better bone, and place longer and even wider implants. Và cái việc mà đặt về trong cái lý thuyết của Krakmanov này á, thì mình có thể đặt được những cái implant rộng hơn, nhiều implant hơn. What's wrong here? Nothing. What? Someone shared the screen. Can't hear you. And Okay, we can go on. okay. Yes. So, and this was possible on the maxilla and also on the mandible. Và cái điều này á, thì mình có thể làm được ở hàm trên cũng như là hàm dưới. And by tilting implants, he showed in this model that we could reduce AP spread on full arches, and by that reducing cantilevers. Và thứ nhất là cái việc mà làm cái cắm implant nghiêng như thế này á, thì nó sẽ đạt được những cái tiêu chí. Thứ nhất là nó sẽ can you repeat again because there was a noise. Yeah, someone is Yes. scratching my screen. Yes. This wasn't me.
Các bác sĩ ơi, các bác sĩ nếu mà mình muốn cái buổi học nó nó là diễn ra tốt nhất thì các bác sĩ vui lòng giúp em tắt tiếng và vui lòng giúp em đừng có chia sẻ bất cứ hình ảnh hay cái gì lại trên cái màn hình của báo cáo viên mình đang nói nha bác sĩ nha, để cái buổi học mình diễn ra tốt nhất. Hiện tại là đang có gần 100 bác sĩ tham dự, cho nên mình vui lòng mình giữ giúp em là đừng có viết vẽ lên cái hình của bác sĩ báo cáo viên nha. Okay, I'm just talking to the other doctor to stop. How can I delete this? I don't know why it's happened like this. Okay, hang on, wait for me. I think cái bác sĩ nào vừa mới vẽ mình xóa giúp em cái hình lên như vậy. Okay. That's fine. It's done. Okay. We can start. Okay. Okay, we can start. Okay. So after the Krekmanov study, the ON4 came up, this kind of protocol, and it showed, this paper shows that by tilting 2 implants on the back and 2 axial implants on the front, we could have a good successful outcome doing full arches cases, and this was also confirmed with many papers after this, and now we'll have systematic reviews and meta-analysis that show that this works and has 20 years of study. So it's a good treatment option when you are willing to do a full arch case. Mà cái mà cắm implant on 4 hoặc on 6 thì nó đã thể hiện một cái sự thành công theo thời gian với rất là nhiều bài báo cáo lâm sàng của rất là nhiều bác sĩ theo từng giai đoạn, và nó là on 4 hoặc là on 6 gì cũng có cái kết quả thành công tương đương. Và ngoài ra thì nãy bác có nói là cắm on 4 và cả on 6 thì có đều đưa ra kết quả tương đương. Okay. So the all-in-4 concept is something like this. We have 2 tilted implants on the back that allow us to avoid vital structures like the mental nerve or the sinus, and 2 axial implants on the front. And with this, we can do a full arch over only 4 implants, immediate function in the same day, and we don't need grafts to do it. Khi mà mình làm on 4 thì có 3 cái thứ. Đầu tiên đó là mình sẽ cắm là toàn hàm 4 trụ implant, nó sẽ có giống như cái hình mà mô phỏng mà bác đang để lên. Thứ hai á, là mình sẽ đạt được cái chỉ tiêu về phục hình, cái tính chất mà nhanh, và cuối cùng đó là về can you back the slide? Và cái vấn đề cuối cùng là mình sẽ tránh cái việc mà ghép xương. Okay. So 2 tilted posterior implants in 2 axial anterior implants, and that's enough. Và 2 cái phần tiếp theo là choose posterior. Okay. Yes. Okay. So to do immediate load in this protocol, we should have more than 35 newtons.
Về cái độ vẫn ổn á, thì đầu tiên sơ khởi phải là 35 Newton. The minimum width of 5 millimeters. Và thành xương, độ rộng của xương á, phải là 5 mm. Height of 10 millimeters at the maxilla and 8 in the mandible. Và cái chiều cao xương tối thiểu ở hàm trên á, là 10 mm và hàm dưới là 8 mm. We could do 30 to 45 in the original protocol of All-in-4 protocol, 30 to 45 degrees tilted implants. Và cái độ nghiêng á, thì là 30, cái độ nghiêng thì là 30 độ hoặc hơn. Và nếu là độ nghiêng mà 30 độ hoặc hơn á, thì nó sẽ rất là dễ bị And the distal screws should appear on the middle of the back teeth. Và khi mà nghiêng á, thì thường là sẽ nghiêng ở hai cái implant phía sau. So this is the All-on-4 protocol, but you also have different cases, different defects. If you have a defect with only teeth missing, we can have one kind of prosthesis. If you don't have teeth or gum, or if you have a big defect, a combined defect, you may have to choose something different. Và trong mỗi một cái trường hợp á, thì nó sẽ có nhiều cái ca khác nhau. Ví dụ như là và trong cái trường hợp mà mình cần dùng All-in-4, ví dụ như là mình không có răng và không và không có mô mềm, nó không được tốt, thì mình sẽ bắt đầu làm với những cái phẫu thuật chỉ định là phẫu thuật All-in-4. And according to the bone availability, you may have to choose other ways or places to install your implants. Và khi mà mình làm thì mình sẽ bắt đầu với cái việc mà mình lên kế hoạch điều trị implant và vị trí của các implant. So if you have bone available in all these three areas, you can place axial implants. Pardon? If you have bone available in these three areas, you can place axial. Nếu như mà ở cái vùng mà ở ba cái vùng 1, 2 và 3 mà tôi vừa mới đưa chuột vào mà còn xương thì mình có thể đặt implant. But if you only have bone on area 1 and 2, maybe you will have to do a tilted posterior implant. You mean tilter means a vertical a bit, right? Or straight? So you only have bone here and here. Okay. The back implant must be tilted. Can be tilted. Can be tilted. Angles. Angle. So ở cái vùng xương, ở cái vùng số 1 và số 2 á, thì nếu mà cái vùng xương đó nó không được nhiều á, thì bắt buộc thì mình phải cắm nghiêng. So depending on bone availability, maybe it's good to do this or not. Và cái việc quyết định ở đây là cái việc mà xương á, nó còn nhiều hay ít để mà mình đưa ra quyết định là mình sẽ cắm như thế nào. Vô đi Ngọc. So All-in-4 doesn't work like a recipe. Và cái việc mà cắm All-in-4 nó không có giống như là nó không có công thức nào sẵn hết trơn á. Because it depends on the kind of defect we have. Bởi vì nó phụ thuộc vào cái vị trí mà cái defect là do là cái vết thương. Do mỗi ca nó sẽ khác nhau và cái bệnh nhân như thế nào. Okay. So let's talk about backward planning.
bắt đầu, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với phần lên kế hoạch. Okay? Okay, I'm ready to translate. Okay. So, planning is everything. And this is a picture I took in Halong Bay. And this was only possible because my wife planned our vacations. So, mine to plan everything you do because it becomes much easier. Và cái tôi muốn truyền đạt ở đây đối với cái bác sĩ đó là việc lên kế hoạch cực kỳ quan trọng. Ở cái trên màn hình đây chúng ta có cái câu nói là fail into plans is planning to fail. Có nghĩa là gì? Khi chúng ta lên kế hoạch sai thì giống như là chúng ta đang lên kế hoạch để nó sai vậy đó. Lên sai một cái kế hoạch thì giống như là lên một cái kế hoạch sai. So when we are planning a full arch case, the first thing we want to do is where is our mid facial line and where do we place our incisal edge of our central incisor. Và cái bước đầu tiên là chúng ta sẽ quan tâm tới cái việc mà central incisor. Yes. Những cái đầu tiên là chúng ta quan tâm đến cái việc cái đường chỉ bờ cắn răng cửa và đường giữa mặt. So we need to know how or where to place our incisal edge, how to place the incisal edge of the central incisor. You understand this? Yeah. Can you, Tín? I'm trying. I'm sorry, but please explain to me. Okay. Yeah, I need some explanation. We need to know where to place the incisal edge of the front tooth, because this will define every aspect of the smile. It will define the central line, the midline, facial midline, and the rest of the smile. Cái việc này là mình phải quan trọng nhất là việc thiết lập bờ cắn của răng cửa, bởi vì nó chính là nó là yếu tố quyết định cái đường cái đường nụ cười. So the facial midline, it's much easier to achieve in a picture like this taken from the internet. Và the facial line nó sẽ giống cái đường mà hồi nãy bác vừa mới nói đến, cái đường thiết lập bờ cắn răng cửa, nó là một cái đường thẳng như là trong hình em vẽ. But on my patients, it's much harder to understand where it is, like in this lady. Và ở trong cái hình của bác sĩ, đây là cái này là cái người bệnh nhân của tôi. So, but thanks to the Kokish studies, we know that the perception of the midline, it's not that correct. We can perceive. We can fail to perceive until 4 millimeters of difference between the midline of the teeth and the midline of the face. Và một cái perception mà tôi muốn, một cái đánh giá mà tôi muốn đưa đến cho các bác sĩ, đó là cái đường chính giữa này nó không được lệch quá 4 mm mà hoặc là nhiều hơn, và mọi người, và cái điều này cái việc mà đường giữa mặt này nó phải thể hiện cái sự đối xứng của khuôn mặt. Và ở đây có một cái nốt mà tức là mình phải phát hiện ra được 2 mm đường giữa răng so với đường giữa mặt. Okay. So
We know that we can place the midline at the middle of the face, but we can have an error of 4 millimeters and cannot be noticed. But we also have to know where to place our incisal edge. Và chúng ta sẽ biết được cái nơi nào là nơi mà chúng ta đặt cái đường giữa răng cửa. Okay. So, and this has to take in account Xác định vị trí răng ở cửa trước, răng cửa show trước. more edge than men, and that with age we tend to show less the central incisors also. Và giữa độ tuổi, giới tính sẽ có sự xác định khác nhau, khác biệt theo, và cái sự khác biệt này nó được theo tuổi và giới tính. So in the older people, we will try to avoid to show too much teeth. Và những người ở cái lứa tuổi có tuổi thì sẽ không có để lộ quá nhiều răng. We can also use phonetics to understand where to place our incisal edge. Ngoài ra thì chúng ta có những cái bài báo cáo because we know that different sounds will help us to place our incisal edge, our front teeth. Và okay. So our central incisor should be visible at lip rest position according to gender, race, lip height, and age. We can understand that people should not show too much teeth if they are too old, or if a woman should show more teeth than the man, and we should have this in account when we are trying to define where to place our central incisor. Và từ cái đường giữa mặt và cái đường ở cái đường giữa răng, ở cái đường giữa răng so với đường giữa mặt, rồi xác định cái vị trí răng cửa trước á, thì ở cái việc mà xác định vị trí răng cửa trước ở mỗi cái lứa tuổi, ở mỗi giới tính là khác nhau. Ví dụ như là phụ nữ thì sẽ thể hiện ra được cái phần này lộ ra nhiều răng hơn là đàn ông, hoặc là người lớn tuổi thì sẽ lộ ít răng hơn là người trẻ. And we know that with the phonetics, with sounds F and V, we should have the incisal edge touching the internal aspect of the lower lip. Và mình có cái đường F nó chạm vào đường V phonetic ở bờ môi. Can you explain a little bit more for me for this one? F and B. Yeah. The incisal edge of the interior teeth are on correct position when we do the F and V sounds, and they touch the inferior lip. Okay, so you can use this to try to place your teeth in the correct position. Và ở đây thì có một cách xác định nữa, đó là chúng ta sẽ xác định bằng việc mà cho bệnh nhân phát âm cái chữ S và V, và bờ môi cắn răng cửa phải chạm vào trong môi dưới khi phát âm V và S. So the second thing we need to determine is it's the occlusal plane.
Ở đây chúng ta sẽ và ở cái phần tiếp theo chúng ta sẽ nói về việc khớp cắn, xác định khớp cắn của hàm khớp cắn. So, and the Kemper's plan has been widely known as the rehabilitation Xác định mặt phẳng nhai hàm trên follow. theo mặt phẳng Kemper. And some people also follow the Frankfurt plan. Và có một số bác sĩ sẽ theo theo mặt phẳng Frankfurt. Right? But although we can use Kemper or Frankfurt, we should take account that none of these will have a correct horizontal head position. Cho dù là mình sử dụng cái mặt phẳng Kemper hay là mặt phẳng Frankfurt thì cũng không có biết là mình không có đảm bảo được chắc chắn độ chính xác 100%. And my choice is to do what we called as what Fradiani published as being the aesthetic plane. Và với tôi thì tôi sử dụng mặt phẳng aesthetic. The aesthetic plane is something like 8 degrees below the Frankfurt plane. Và đối với tôi thì tôi sử dụng mặt phẳng thẩm mỹ. And can be, for me, a better reference to have the correct aesthetic for the patient. Và thấp dưới mặt phẳng Frankfurt. Okay, so occlusal maxillary plane should be parallel to the bipupillary line. Mặt phẳng nhai hàm trên, mặt phẳng nhai hàm trên nên song song với mặt phẳng đồng tử. Và okay. Should be parallel to the lower curve. Và nên có mặt phẳng thẩm mỹ. And should show and teeth shown must be between premolars. Và nên có bờ cong song song với bờ môi.